Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Sao tôi lại đến đây? Chào mừng đến với trò chơi sinh tồn ký túc xá. Ở đây bạn sẽ phải đối mặt với thử thách sinh tử. Một khi chết là chết thật sự. Mỗi người chơi sẽ có một phòng ký túc xá. Đây là chỗ ở của bạn, cũng là nơi trú ẩn của bạn. Vòng chơi này kéo dài 4 ngày, gọi là đêm kinh hồn. Thời gian kết thúc, chỉ cần vẫn còn sống thì bạn và ký túc xá sẽ cùng bước vào vòng chơi tiếp theo. Mỗi vòng sẽ có luật lệ khác nhau. Vòng trò chơi này được thiết lập theo ngày và đêm. Ban ngày tương đối an toàn, khuyến khích mọi người ra ngoài khám phá, nâng cao thể lực. Đến đêm, mức độ nguy hiểm của trò chơi sẽ tăng lên, trốn trong ký túc xá sẽ an toàn hơn. Nắm bắt sự thay đổi của ngày và đêm chính là chìa khóa để vượt qua vòng chơi đêm kinh hồn này. Các nội dung khác xin vui lòng tự khám phá. Trong thời đại phát triển nhanh chóng này, không có hướng dẫn dài dòng cho người mới. Chúc mọi người chơi vui vẻ. Chuyện gì thế này? Vừa rồi rõ ràng làm trực ban ở nhà tang lễ, vừa mở mắt đã đến đây. Giới thiệu thông tin cá nhân, người chơi Hoàng Lão Lục. Thuộc tính cấp độ 1 như sau, tinh thần 11, sức mạnh 0, nhanh nhạy 9. Thể chất 9. 4 điều này lấy làm ví dụ cho người đàn ông trưởng thành khỏe mạnh. Giá trị tiêu chuẩn là 10. Tôi bình thường tập thể dục, một số giá trị không đạt đến tiêu chuẩn, xem ra tiêu chuẩn rất khắc nghiệt. Ghi thiệu giao diện ký túc xá số nhà 815. Tầng 1, diện tích 10 m², độ bền cánh cửa 30. Thảo nào gọi là trò chơi sinh tồn ký túc xá. Cũng không biết ký túc xá sau khi nâng cấp sẽ trở thành như thế nào. Sau đó Hoàng Lão Lục mở thanh bạn bè, trống rỗng. Mở kênh trò chuyện, bên trong có vài người đang trò chuyện. Có vẻ như tất cả đều là những người cùng hoàn cảnh với anh ta. Đây rốt cuộc là chuyện gì vậy? Người ta sợ hãi. Hi hi, nhóm rớt lợn phải không? Đừng tưởng tôi không hiểu, ngoài trừ tôi là nạn nhân, thì toàn bộ các bạn đều là kẻ nói dối. Tiếp tục diễn đi. Hoàng Lão Lục lật đi lật lại, tình hình của mọi người đều giống nhau. Không mở được và có thanh sắt. Ngăn kéo cũng chẳng có gì. Lúc Hoàng Lão Lục đang không biết phải làm sao, lúc này trong tai vang lên giọng nữ. Nhanh chóng đi thu thập tài nguyên, nếu không sau 1 tiếng nữa xác sống đến thì bạn sẽ chết. Cô là ai? Tôi là quản trị viên thực tập của trò chơi này. Sử dụng một số khả năng âm thầm gửi tin nhắn đến cho bạn, người khác không nghe thấy. Sao cô lại giúp tôi? Đừng hỏi nhiều thế. Muốn sống thì làm theo lời khuyên của tôi, hơn nữa không phải lúc nào tôi cũng có thể gợi ý cho bạn. Nếu không sẽ bị các quản trị viên khác phát hiện. Tôi nên gọi cô thế nào? Bạn không cần phải biết, tôi cúp máy trước. Những người chơi này chậm quá, vẫn chưa hành động. Người mới sao? Bình thường mà, thời gian cho bọn họ không còn nhiều. Thời gian giới hạn chỉ còn 1 giờ là đêm sẽ đến. Bây giờ không đi thu thập tài nguyên để cải thiện bản thân. Khi trời tối thì phải thử vận may. Tôi nóng lòng muốn kích hoạt xác sống ngay bây giờ. Đừng vội, từ từ thôi. Mục đích của chúng tôi là tạo ra một trò chơi hấp dẫn chứ không đơn giản chỉ là chém rớt. Này. Tiền bối còn ở đó không? Lão Lục nhắm mắt lại, hít một hơi thật sâu để tiếp nhận thông tin này. Chắc chắn những gì đang đối mặt là một sự kiện siêu nhiên. Dùng tư duy thông thường để suy nghĩ là không được. Dù sao thì kiếp trước cũng là một vũng nước tù ứ động, quá mệt mỏi rồi. Trước mắt bây giờ là một khởi đầu hoàn toàn mới. Chi bằng nhân cơ hội này để sống lại lần nữa. Theo như lời quản trị viên, bây giờ phải ra ngoài thu thập tài nguyên. Có ai không? Bài trí cũng tương tự như của tôi, xem ra.
Không phải ký túc xá nào cũng có người chơi, vẫn có phòng ký túc trống. Cũng không biết những thứ này có dùng được không. Đây là những tài nguyên nâng cấp quan trọng, thu thập lại. Được, đúng rồi tiền bối, làm thế nào để tôi có thể liên lạc được với cô? Bạn không thể liên lạc với tôi, chỉ có tôi liên lạc với bạn. Và cũng chỉ cho bạn một chút gợi ý, đồng thời cũng không thể quá rõ ràng, hiểu không? Được rồi, hai thứ này có tác dụng gì? Những thứ này đều là những vật liệu quan trọng để nâng cấp ký túc xá, đặc biệt là cửa phòng ký túc xá. Tiền bối. Xem ra tiền bối này không tiện truyền âm. Vương Lão Lục vừa tỉnh dậy liền rơi vào trò chơi sinh tồn ký túc xá. Trong trò chơi, ban ngày cần ra ngoài thu thập tài nguyên nâng cao thể lực, tăng cường ký túc xá. Khi màn đêm buông xuống sẽ có đủ loại nguy hiểm xuất hiện, phải trốn trong ký túc xá mới có thể sống sót. Người và ký túc xá cùng tồn tại. Khác với những người khác là Hoàng Lão Lục lén nhận được gợi ý của quản trị viên. Có ai không? Nhận được vũ khí gậy gỗ hạng thấp, sức tấn công 2. Có ai không? Này. Có ai không? Cút. Số trên cửa đều bắt đầu bằng 8, chúng ta rất có khả năng là đang ở tầng 8, cứ đi thẳng xuống đi. Phải, nhiều người thế này, ngu ngốc ở lại đây làm gì chứ? Ra ngoài trước rồi tìm cách gọi cảnh sát. Chuyện gì với người đó vậy? Thật là kỳ lạ quá. Đi qua đi lại khắp các phòng. Tôi vừa thấy anh ấy bận rộn ở đó. Hắn gõ cửa từng phòng, còn gõ cửa phòng tôi làm tôi giật mình. Hi hi, em là trước khi đi muốn nhặt thứ gì đó mang về nhà rồi. Hắn trông kỳ lạ giống như một kẻ tâm thần vậy. Mặc kệ hắn đi, chúng ta đã có 5 người rồi, đủ số người rồi, đi xuống thăm dò thôi. Này chàng trai, chúng ta sẽ cùng nhau đi xuống dưới tìm lối ra, cậu có muốn đi cùng chúng tôi không? Không đi. Không đi sao, lòng tốt coi như bỏ đi. Cậu ở đây một mình nhặt rác đi, đi thôi. Bỏ qua cái tên thần kinh đó đi. Tôi vừa nói đừng mang theo anh ta, chúng ta đủ người rồi, không cần thêm anh ta. 5 người này lên đường, họ tìm thấy thang máy nhưng bị hỏng rồi, ấn nút thế nào cũng không được. Cho nên chỉ có thể đi cầu thang bộ. Chủ nhân bắt đầu đi xuống rồi. Khi họ nhìn thấy xác sống ở cầu thang, phản ứng chắc hẳn rất tuyệt vời. Đi xuống cũng là đường chót. Cơ bản là không ra được. Lão Lục này đã sớm bắt đầu hành động rồi, tôi rất lạc quan về anh ta. Làm tôi giật cả mình. Lý trí giảm xuống còn 98, có vẻ như một cái gì đó khủng khiếp sẽ gây tổn hại cho lý trí. May mà tôi làm việc ở nhà tang lễ, tiếp xúc với xác chết cả ngày. Khả năng chấp nhận thi thể rất cao, không đáng sợ lắm. Phát hiện bàn làm việc có thể để chế tạo nhiều vật phẩm và trang bị khác nhau. Để sử dụng bàn làm việc, xin vui lòng đưa vào vật liệu chế tạo. Một cuộn băng keo và một hộp linh kiện để thử nghiệm. Thiếu công thức bản thiết kế, lần này là sản xuất mù quáng, có nên bắt đầu không? Có. Chế tạo thất bại, vật liệu đã bị loại bỏ. Lãng phí rồi, xem ra có bản vẽ mới có thể làm được đồ. Nếu không thì chính là mèo mù bắt chuột. Không biết bàn làm việc có thể chuyển về được không nhỉ? Đầy được có nghĩa là có thể chuyển về rồi. Hắn cứ thế mà đi, cũng không lật thi thể lên. Bên dưới thi thể người đàn ông có đồ tốt. Có thứ tốt ở dưới hai thi thể vừa rồi. Bên dưới có những thứ tốt. Nhận được vũ khí cấp 2, dao cắt trái cây dài, tấn công 8, độ bền 10. Cũng không tệ, có vũ khí tốt như thế này. Lúc đang tiếp tục thu thập thì gặp 5 người lúc trước đang tìm lối ra. Trong nháy mắt họ nhìn thấy con dao trái cây trong tay Hoàng Lão Lục có vết máu. Trong tay gã này có dao, còn có cả máu. Hắn không phải đã giết người rồi chứ?
Vừa rồi tôi cảm giác anh ta có gì đó không ổn. Lấy được công thức cửa cấp 2, cửa cấp 3. Để an toàn, trước khi trời tối tốt nhất tôi nên nâng cấp xong cửa. Sau đó trốn trong nhà chờ đêm đến. Hoàng Lão Lục có kế hoạch rồi, định về ký túc xá trước. Trên đường về lại gặp đám người vừa rồi, bọn họ đang bàn luận về chuyện trốn thoát. Cửa tầng 1 bị phong tỏa rồi, cơ bản là không ra được. Cửa sổ cũng không mở được, bên ngoài thì sương mù chẳng thể nhìn thấy gì cả. Chúng ta chẳng lẽ thực sự bị mắc kẹt ở đây trong 4 ngày sao? Mọi người đừng nản lòng, chắc chắn sẽ ra được. Cùng lắm là chúng ta đạp cửa tầng 1 đi. Các người xem hắn đây không phải là có bệnh sao, hắn thực sự coi đây là một trò chơi. Các người nói xem có phải người này biết gì đó không? Cũng có khả năng, trông hắn quá khả nghi. Vừa rồi dao của hắn có thể vừa mới giết người, là phần tử nguy hiểm. Đúng vậy, anh ta là mối đe dọa. Chúng ta nên bắt anh ta lại xem có thể hỏi được gì không. Đi thôi, chúng ta đi tìm hắn. Chàng trai, cậu mau mở cửa ra, chúng tôi có việc muốn nói với cậu. Nếu cậu không ra, tôi sẽ đứng ở đây chờ cậu đừng hòng chạy được. Thằng nhóc, mở cửa ra mau, nếu không tôi sẽ phá cửa đấy. Giảm một cửa độ bền còn lại 29. Giảm một cửa độ bền còn lại 28. Mau ra đây, đừng nghĩ rằng trở thành một con rùa là không sao. Lão tử là huấn luyện viên thể hình, phá cánh cửa này trong vài phút. Cuối cùng cũng mở cửa rồi. Anh, giết người rồi. Cứu với, có người giết người rồi. Tiêu diệt mục tiêu đạt được 5 điểm kinh nghiệm. Còn 10 điểm kinh nghiệm nữa là đến tập tiếp theo. Là anh ép tôi đấy nhé. Ha ha, cuối cùng cũng có người bị rớt rồi. Trò chơi sinh tồn làm sao có thể không rớt người chứ. Trò chuyện nhóm người chơi ở phía bên kia cũng đang xôn xao dư luận. Nhiều người trong nhóm trò chuyện nhóm đã xác nhận điều này. Có người rớt người rồi, chính mắt tôi nhìn thấy. Chính là người ở phòng 815 ra tay. Mọi người phải cẩn thận phòng 815. Hắn là một tên điên. Nhẹ nhàng bảo mọi người đập vỡ ghế gỗ có thể nhận được một đơn vị gỗ. Hóa ra gỗ được lấy theo cách này. Vừa hay cần gỗ để nâng cấp cửa. Đúng là thật. Xem ra trò chuyện nhóm cũng sẽ có thông tin quan trọng. Phần gỗ này còn lâu mới đủ. Hoàng Lão Lục tiếp tục tìm kiếm thêm gỗ. Nhìn thấy ghế là đập. Bạn thu thập gỗ như thế này quá chậm rồi. Mỗi tầng có một cái diều cứu hỏa. Diều cứu hỏa phá ghế sẽ kiếm được nhiều gỗ hơn. Và phá cửa cũng có thể kiếm được gỗ. Diều cứu hỏa ở đâu? Có thể ở trong hộp cứu hỏa không? Thật sự là ở đây. Diều cứu hỏa cấp 2, sức tấn công 13, độ bền 25. Có thể nhận được 5 điểm, quay về nâng cấp cửa trước đã. Nâng cấp cần 3 vật liệu gỗ, hộp linh kiện 2, keo dán 1, đinh sắt 1, đáp ứng yêu cầu nâng cấp. Chắc chắn nâng cấp chưa? Chắc chắn. Trên tay Vương Lão Lục còn có phụ kiện cửa cấp 3, vật liệu cũng vẫn đủ. Đó là nhờ anh ta từng lục tung các hộp và tủ tìm kiếm nguyên liệu. Đáp ứng điều kiện nâng cấp. Chắc chắn nâng cấp chưa? Chắc chắn. Cùng lúc đó, phòng 838 ở phía đối diện. Người sống ở đây là một người chơi nữ, tên là Táo Thanh Thanh. Có một mái tóc dài bồng bềnh, nhan sắc nổi bật, trước đây là nữ tia. Từ đầu game đến giờ, Táo Thanh Thanh vẫn trốn trong phòng không dám ra ngoài. Sao cửa phòng hắn lại thay đổi vậy nhỉ? Lẽ nào là nâng cấp sao? Trước đây nghe nói hắn giết người. Người như hắn ta, hay là tiếp cận anh ta nhỉ? Hắn rất hùng dữ, suy cho cùng cũng là đàn ông, chỉ cần là đàn ông. Mỗi tầng đều có hộp cứu hỏa. Nói cách khác, mỗi tầng đều có thể có rìu cứu hỏa, mình phải lấy hết chúng đi. Xin chào. Tôi tên là Tào Thanh Thanh, bị mắc kẹt trong trò chơi này giống như bạn. Tôi muốn hỏi anh có cần người hợp tác không? 2 người hợp tác sẽ lợi thế hơn là 1 người. Hoàng Lão Lục quan sát đối phương một lát thật sự đã nảy sinh ý định hợp tác. Không phải đã bị sắc đẹp mê hoặc rồi sao? Nhưng sau khi anh ấy rời đi, cần có người giúp đỡ trông coi ký túc xá để tránh bị trộm.
Tào Thanh Thanh ở phòng vừa hay thích hợp để làm chuyện này. Hợp tác có thể xem xét. Nếu như anh đồng ý hợp tác, chi bằng chúng ta ở cùng với nhau đi. Phòng ngủ của anh tốt hơn của tôi nhiều. Không, không phải cách hợp tác này. Chúng ta thêm bạn bè. Khi tôi ra ngoài thăm dò tình hình, cô ở bên đó canh phòng giúp tôi. Nếu ai đó tấn công cửa nhà tôi, cô lập tức thông báo riêng cho tôi để xử lý chuyện này. Khi nào tôi quay về, tôi sẽ chia cho cô một số lợi ích. Vậy cũng được. Tào Thanh Thanh suy nghĩ một chút, cảm thấy có lợi ích ở bước hợp tác ban đầu. Tạo thêm lòng tin tưởng lẫn nhau mới có thể tăng cường hợp tác. Sớm muộn gì cũng có thể ở trong ký túc xá của nhau, như vậy hai bên sẽ hợp tác tốt hơn. Thêm bạn bè ngay tại chỗ. Bên này giao cho cô ở trong phòng, đừng đi lung tung, bên ngoài nguy hiểm. Được, nghe theo anh ra ngoài nhất định phải cẩn thận. Nhân tiện hỏi một câu, cô biết tôi từng giết người, tại sao còn muốn hợp tác với tôi? Chỉ vì anh dám đánh người nên mới hợp tác với anh. Hiểu rồi. Cũng có thể nói, cừu, phải nuôi béo thì ăn mới ngon. Ha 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 ha. Cô biết là tôi đã từng đánh người, tại sao còn muốn hợp tác với tôi? Chỉ vì anh dám đánh, tôi mới hợp tác với anh, tôi hiểu rồi. Anh ta giao bên này cho Tào Thanh Thanh, sau đó một mình lên đường. Qua cầu thang bộ đi xuống tầng dưới. Trước đây trong cuộc trò chuyện nhóm có người đề cập đến thông tin tầng lầu. Tầng trên lên đến tầng 12, trên đó có cánh cửa không mở được. Có lẽ còn có sự tồn tại cao hơn. Bên dưới dẫn đến tầng 1 đều thông suốt, chỉ là cửa chính không ra được. Ngoài ra còn có tầng hầm, cửa cũng bị phong tỏa. Đến tầng thứ 7, tôi thấy hộp cứu hỏa ở đây vẫn còn đó, Hoàng Lão Lục rất vui. Ngay lập tức cho vào túi, tiếp tục đi xuống dưới. Hộp cứu hỏa tầng 6 không có, ở tầng 5 thì vẫn còn. Đến tầng thứ 4 xuất hiện tình huống đặc biệt. Có mấy người ở ngay trước hộp cứu hỏa, lấy rìu cứu hỏa ra. Phi ca, người này cũng có rìu cứu hỏa trên tay, có cần xử lý hắn không? Trong nhóm từng nhắc đến có tên giết người, khả năng cao là hắn. Chúng tôi lo việc chúng ta, tạm thời không đối đầu với anh ta. Cũng có thể nói cừu phải vỗ béo mới ngon. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Mấy tầng dưới, rìu cứu hỏa đều không còn. Hoàng Lão Lục lần này xuống lầu lấy được 2 cái rìu cứu hỏa, thu hoạch cũng tạm được. Đến tầng 1, Hoàng Lão Lục quan sát cửa chính kỹ càng. Cửa ra vào là kim loại, ngoài ra còn có một lớp bảo vệ lan can sắt trông rất chắc chắn. Một chiếc rìu cứu hỏa tuyệt đối không thể phá hủy được. Có một thiết bị đọc thẻ bên cửa, xem ra mở cửa cần chìa khóa. Và những người trong nhóm quản lý đang chú ý đến Hoàng Lão Lục đang nhìn chằm chằm vào khe đọc thẻ. Bây giờ mới nghĩ muốn ra ngoài thì chỉ có trong mơ thôi. Thẻ cửa đang ở trên người ông chủ của kịch bản đêm kinh hồn, phải giết hắn thì mới lấy được chìa khóa. Muốn ra ngoài và sống sót trong tòa nhà này trong 4 ngày, đây là cách thông quan đơn giản nhất. Giết ông chủ lấy thẻ cửa thông quan, rất ít người mới có thể làm được. Trừ khi anh ta có quyền truy cập vào kho vũ khí lớn được giấu trong tòa nhà thì sẽ có khả năng. Còn chưa đầy 10 phút nữa là trời tối rồi. Tôi đã sẵn sàng muốn xem xác sống bắt đầu cuộc tàn sát rồi. Mới đêm đầu tiên, xác sống vẫn còn yếu. Cửa cấp 1 có thể chặn được, chắc là không chốt nhiều người đâu. Chưa đầy 10 phút nữa là trời tối rồi, mau quay lại đi. Phải rồi, trong tòa nhà có ẩn chứa kho vũ khí, cụ thể ở đâu thì không rõ, anh hãy chú ý. Thời gian 10 phút quá gấp rút. Hoàng Lão Lục không thể lãng phí, anh ta rời khỏi cửa chính, quay lại tìm kiếm nguồn cung cấp vật liệu. Trong hệ thống không có chức năng đồng hồ. Có lẽ là cố ý theo đuổi quan niệm mơ hồ về thời gian này để người chơi chơi trong bóng tối. Trên đường nhìn thấy vài cái xác nhưng không phải người chơi mà là vốn dĩ đã có. Sự tồn tại của những thi thể này khiến Hoàng Lão Lục sinh ra vài phỏng đoán. Lúc này trong tòa nhà đột nhiên vang lên tiếng cảnh báo chói tai cùng với ánh sáng đỏ nhấp nháy. Trời tối rồi. Nhóm vật phẩm thí nghiệm thứ 3 bắt đầu màn biểu diễn của các bạn. Hãy để tôi xem hoạt động thể chất của các bạn. Buổi tối, để tôi vào nhà anh đi. Không còn thời gian nữa rồi, cô về ký túc xá của cô hãy đi. Vượt qua đêm nay, ngày mai sẽ chia lợi nhuận cho cô. Cảnh báo đêm sắp đến. Đếm ngược đến 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Có xác sống, bên ngoài có xác sống. Thật à, đừng làm tôi sợ. Tôi cũng nhìn thấy rồi, trên người xác sống có rất nhiều máu, giống như mãnh thú vậy. Trước đây tôi từng chơi trò chơi thoát khỏi phòng kinh dị. Bên trong có nhân viên giả làm yêu ma quỷ quái. Những thây ma này có thể cũng là giả không? Bạn ra ngoài thử xem là biết mà. Tôi sẽ không đi, tôi muốn về nhà, về nhà. Đây không phải bàn làm việc của xác sống nam và nữ ở phòng đó sao? Nói cách khác, thi thể nằm rải rác khắp tòa nhà, đến tối sẽ biến thành xác sống. Anh trai tốt, anh mau đến cứu tôi đi, xác sống đang ở ngoài cửa nhà tôi. Chỉ cần anh tới cứu tôi để anh chơi thoải mái, muốn gì cũng được, tôi đều cho hết. Không vội, chờ đã. Cái gì gọi là chờ chút chứ, xác sống sắp vào đến nơi rồi. Anh trai tốt, anh có vũ khí, chắc chắn có thể rớt xác sống. Mau đến đi, anh hùng cứu mỹ nhân. Sau này cái gì cũng nghe lời anh. Vương Lão Lục nhận được những tin tức rõ ràng này, có thể cảm nhận được sự gấp rút của Tào Thanh Thanh trong từng chữ. Nhưng anh ấy vẫn không vội. Bởi vì trước đây trong nhóm quản trị từng nhắc đến cảnh báo đêm đầu tiên. Tối nay là để người chơi mới thích nghi với trò chơi, cho nên độ khó không cao. Xác sống đều là cấp 1, rất khó phá được cửa. Chỉ cần trốn trong nhà, khả năng cao có thể sống đến ngày mai. Xác sống nữ vẫn đang đập cửa, khiến độ bền của cửa có chút nguy cơ. Đập 10 mấy cái, phát hiện không phá được cửa liền quay người rời đi. Ha ha, xác sống đã đi rồi, ông trời phù hộ. Gửi cho bạn một video, tôi sẽ không chuyển tiếp lời nói nữa. Thây ma đêm nay chậm chạp. Sức mạnh yếu. Chính thức và người chơi chủ động tấn công. Xem bọn họ đều trốn trong phòng không dám ra ngoài. Dù sao cũng là người chơi mới, nhút nhát cũng là bình thường. Ít nhất phải chơi qua một vòng trò chơi sinh tồn, mô hình tư duy sẽ thay đổi. Người đầu tiên rớt chất xác sống có thể kích hoạt phần thường ẩn. Một thẻ kỹ năng, một điểm thuộc tính, ngoài ra còn thêm một đạo cụ. Đây là tối quà lớn. Xem ai có gan hơn. Vương Lão Lục nhìn thấy cuộc trò chuyện trong nhóm lập tức động lòng. Người đầu tiên rớt chất xác sống có thể nhận được phần thưởng ẩn. Từ vài thông tin này xem ra phần thưởng khá hào phóng. Có nên thử chút không nhỉ, thành phần cá cược rất lớn. Đêm đầu tiên xác sống yếu nhất. Nếu không dám rớt chúng, bắt đầu từ tối mai độ khó sẽ tăng lên. Bây giờ không rớt thì còn chờ đến lúc nào nữa. Mau nhìn kìa, mau nhìn kìa. Hoàng Lão Lục ở tầng 8 đang đánh nhau với xác sống. Người tên Phi Ca ở tầng 4 cũng hành động rồi, là một gã xấu xa. Xem hai người họ ai là người nhanh hơn. Tôi thích xem anh Phi hơn. Gã này trước khi tham gia trò chơi sinh tồn đã từng rước người qua máy khâu. Còn đá người yêu đang mang bầu ra xa nữa, căn bản không có nhân tính. Lão Lục này, lúc tôi ở bên này cầu cứu thì anh không ra ngoài. Bây giờ xác sống đi rồi thì anh lại ra ngoài. Đây là thể loại gì vậy? Có phải có bệnh rồi không? Lại thêm một con nữa. Vốn dĩ đối phó với một xác sống đã rất tốn sức rồi, phải nhanh hơn mới được. Nhận được ổ khóa mở các ông kỹ năng nâng cấp thuộc tính. Nhận thẻ kỹ năng cấp 1 là 3 đòn liên tiếp, một đèn pin tia UV, nhận được kẹo thuộc tính. Vừa rớt một xác sống phần thưởng đã được nhận luôn, nên quay về trước đã. Hoàng Lão Lục quyết định chơi an toàn, quay người cao chạy xa bay, chạy về phòng 815 của mình. Nhưng xác sống kia vẫn đuổi theo đến tận cửa, bắt đầu tấn công cánh cửa cấp 3 của Hoàng Lão Lục. Hắn không thể phá cửa cấp 1, huống hồ là cửa cấp 3. Độ bền của cửa cấp 3 là 65, cao hơn gấp đôi cửa cấp 1. Hoàng Lão Lục bỏ qua việc ồn ào bên ngoài nghiên cứu phần thưởng thu hoạch vừa rồi. Nâng lên một cấp, sự nhanh nhẹn về tinh thần và thể lực đều được tăng lên. Chỉ có sức mạnh tăng thêm 2 điểm, sức mạnh, lý trí, tính mạng đều tăng 5. Cảm giác cải thiện không lớn lắm. Lại nhìn 3 phần thưởng kia. Thẻ kỹ năng 3 đòn liên tiếp cấp 1 hiệu quả trong thời gian ngắn phát động 3 đòn tấn công liên tiếp. Sức sát thương lần lượt phân thành 85%, 100%, 120%.
Và đòn tấn công thứ 3 chắc chắn là đòn chí mạng. Tiêu hao 5 điểm sức lực, thời gian hồi là 30 giây. Hạn chế là người chơi phải được trang bị vũ khí cận chiến. Điều kiện sử dụng là thuộc tính sức mạnh lớn hơn 10 điểm. Thẻ kỹ năng, xem ra trong trò chơi này, kỹ năng phải được trang bị trên người mới có thể sử dụng được. Đèn tin UV, không có cấp độ, loại hình đạo cụ. Hiệu quả anh, chiếu sáng bình thường. Hiệu quả B, ánh sáng cực tím mạnh, gần với ánh sáng mặt trời của tự nhiên. Thời gian duy trì 5 giây. Hiệu quả B là 2 phút, điện lượng 100. Đúng là đồ tốt, không hổ danh là phần thưởng đầu. Kẹo, thuộc loại thực phẩm, thuộc tính thành phần đường. Sau khi sử dụng sẽ nhận được một thuộc tính phân phối. Trên bảng dữ liệu của Hoàng Lão Lục có nhiều hơn một thuộc tính. Hoàng Lão Lục suy nghi. Ở giai đoạn này, đầu ra vật lý là thực tế nhất, thế là anh ta trực tiếp đem điểm thuộc tính dùng vào sứ mệnh. Sau khi sử dụng, anh ta mơ hồ cảm thấy trong cơ thể có một luồng hơi ấm. Cơ bắp khắp cơ thể run rẩy như bị điện giật vậy. Tuyệt thật khi rớt được xác sống này. Có thấy video tôi gửi không? Đây là một mình anh Phi của tôi rớt trước thây ma đó. Theo anh Phi là đúng rồi. Có cô gái xinh đẹp muốn ôm đùi thì phải nhanh tay nhé. Các anh em bảo vệ cô, bảo đảm về nhà an toàn. Mở cửa đi, anh làm gì vậy? Chúng tôi là quan hệ hợp tác, tôi sẽ cho cô một chiếc dìu cứu hỏa phòng thân, tiếp tục giúp tôi trông nhà. Nếu ai đó chạm vào cửa nhà tôi, lập tức thông báo riêng cho tôi nhé, được thôi. Hãy thử kỹ năng mới của tôi, 3 đòn liên tiếp. Cơ tay cần lưỡi cưa làm vật liệu, giờ vẫn chưa có. Lợi thế của 3 đòn liên tiếp là tốc độ nhanh. Đánh liên tiếp 3 lần trong thời gian ngắn. Có thể đánh chết xác sống trong vài giây. Chỉ là thời gian hồi kỹ năng này là 30 giây, phải tránh tình trạng một đánh nhiều. Nâng cấp lần này không mở khóa thanh kỹ năng. Nâng cấp của Hoàng Lão Lục thu hút sự chú ý của kênh công cộng. Bởi vì một bên kênh có thể nhìn thấy tên nào của mỗi người chơi cùng với cấp bậc. Và cũng dựa vào cấp độ để xếp hạng. Hoàng Lão Lục đạt đến cấp 3 đã vượt rất xa. Chỉ có 2 người chơi cấp 2 theo sau anh ta, một trong số đó là Phi Ca. Ôi trời, Hoàng Lão Lục đã đạt cấp 3 rồi. Hắn nâng cấp như thế nào vậy? Hắn từng rớt người, còn rớt xác sống, vì vậy mới có thể nâng cấp. Làm sao bây giờ, chúng ta chẳng lẽ cũng phải ra ngoài rớt xác sống sao? Đùa tôi đấy à. Dù sao tôi cũng không ra ngoài. Hiện tại vẫn chưa thấy xác sống nào khác ở tầng này, chắc là dọn dẹp xong rồi, lên tầng 7 xem sao. 2 xác sống đang phá cửa. Và một cánh cửa có tiếng âm ầm ở bên trong. Có nghĩa là có một người nào đó đang nóng lòng muốn phá cửa ra ngoài. Sự xuất hiện của Hoàng Lão Lục đã thu hút sự chú ý của xác sống. Một xác sống chạy về phía anh ta. Tốc độ chậm hơn người bình thường một chút, động tác cũng rất cứng. Vương Lão Lục không muốn đánh đông, liền nhanh chóng quyết chiến. Dùng đèn pin rớt chết một xác sống trước. Cùng lúc đó, ở cửa cầu thang vang lên tiếng ồn ào của một nhóm người. Người dẫn đầu chính là anh Phi đó. Lại là thằng nhóc đó. Xếp hạng cao nhất Hoàng Lão Lục. Hoàng Lão Lục lại có kỹ năng như vậy. Có vấn đề gì không? Không có gì, chỉ là đến để kết bạn với anh thôi. Nơi này không giống chỗ kết bạn. Tôi thấy anh vừa mới sử dụng kỹ năng, hiệu quả thực sự không tệ. Có thể cho tôi biết anh lấy kỹ năng ở đâu không? Chúng ta thêm bạn cùng nhau chia sẻ thông tin. Anh giúp tôi, sau này tôi cũng sẽ giúp anh. Vương Lão Lục suy nghĩ một chút, thẻ kỹ năng thông tin này không đến mức phải giữ bí mật.
Trước mắt là những kẻ giả tạo, dùng thông tin này ứng phó một chút có thể chấp nhận được. Là thẻ kỹ năng giống như thiết bị. Đặt trên người là có hiệu quả, còn lấy được hay không thì phải xem may mắn. Tôi có được là nhờ vào việc đánh xác sống. Thứ này sớm muộn gì ai cũng có, chỉ có điều là tôi lấy được trước thôi. Thì ra là vậy. Lên tầng 8 tìm một nơi thích hợp để trốn, giám sát phòng 815, được. Còn trình độ kỹ năng của hắn cao hơn chúng ta, không dễ gì động vào hắn. Cậu ở bên đó giám sát nhất cử nhất động của hắn, có gì thì báo cáo cho tôi. Chờ thời cơ chín muồi, chúng ta sẽ hạ gục anh ta một lần. Tìm kiếm dưới lầu một vòng, lại rớt được 2 xác sống. Hoàng lão lục lại tăng thêm một cấp. Hóa ra là lưới cưa, tuyệt quá. Bây giờ có thể chế tạo cái cưa tay đó rồi. Cưa tay cấp 3, thuộc tính vật lý, sức tấn công 16, độ bền 27. Phải tìm một xác sống để thử uy lực. Kết thúc thử nghiệm đầu tiên có thể thấy rất nhiều vấn đề của xác sống. Không đạt được mong đợi của tôi, cần phải tiếp tục tối ưu hóa. Cái chết không phải là kết thúc mà là một sự khởi đầu. Sống sót trước cái chết để đạt được vĩnh cửu. Nói cái quái quỷ gì vậy? Chào buổi sáng các người chơi. Chúc mừng bạn đã nhìn thấy mặt trời ngày hôm sau. Bởi vì đây là một vòng trò chơi mới, vì vậy sẽ cung cấp cho các bạn một số gợi ý bổ sung. Hãy từ bỏ ảo mộng, điều chỉnh lại trạng thái tinh thần, tích cực tham gia vào trò chơi. Một khi thay đổi suy nghĩ, cánh cửa của thế giới mới sẽ mở ra cho các bạn. Hãy tận hưởng trò chơi tiếp theo. Người đứng sau chuyện này rốt cuộc là ai vậy? Thả chúng tôi về đi. Đừng gọi nữa. Một ngày một đêm trong game đã đánh nhiều người như vậy, thật kinh khủng. Mọi người à, thời gian của trò chơi trôi nhanh hơn nhiều so với thực tế. Đêm vừa rồi cảm giác cũng chỉ khoảng nửa tiếng. Nói cách khác, thời gian là quý giá. Tôi đề nghị mọi người cùng nhau ra ngoài tìm lối thoát, thậm chí có thể thử trực tiếp phá hủy tường. Màn hình trong cuộc trò chuyện trôi nhanh, nói cái gì cũng có. Nhóm này còn muốn trốn thoát, không có chuyện đó đâu. Sự ngây thơ của người chơi mới là bình thường. Giống như Hoàng Lão Lục, ngay khi lên đây đã gia nhập trạng thái, hành động tích cực mới là người khác biệt. Kỳ vọng vào biểu hiện ngày hôm nay của anh ta. Đúng rồi, hôm nay sẽ mở khóa khu vực nào? Phòng y tế tầng 3, thư viện tầng 5 và nhà xác tầng 1. Đó là căn phòng bí mật phía sau tủ quần áo tầng 13. Ban ngày xác sống sẽ chìm vào giấc ngủ, có thể dễ dàng tấn công. Không biết sau đây bọn họ sẽ ứng phó như thế nào, trốn tránh hay là tiếp tục chiến đấu. Có vẻ như mỗi ngày trong trò chơi đều sẽ có sự thay đổi. Những nơi mà nhóm quản lý đề cập đến, hôm nay đều phải đi một chuyến. Bên trong có gì? Hai người đó giật mình. Nhìn thấy Hoàng Lão Lục tay cầm cưa tay liền thấy hoảng sợ, lập tức chạy trốn. Là xác sống quản lý từng nhắc đến. Ban ngày, xác sống sẽ tìm một vị trí tối để ẩn mình, chìm vào trạng thái ngủ. Tiêu diệt mục tiêu đạt được 5 điểm kinh nghiệm. Khoảng cách đến tập tiếp theo còn cần 75 điểm kinh nghiệm. Bình thường rất xác sống cho điểm kinh nghiệm 10 điểm. Bây giờ chỉ cho 5 điểm thôi, có vẻ như xác sống đang ngủ thì điểm kinh nghiệm sẽ giảm xuống một nửa. Hoàng Lão Lục tiếp tục đi xuống, đến tầng 5, tầng này có mấy người đang hoạt động. Trải qua ngày đầu tiên, số lượng người chơi dám ra ngoài ngày càng nhiều. Nhìn này, cửa bên này đã mở. Ôi trời, tên này đã làm chuyện gì vậy? Vũ khí trên tay hắn ở đâu mà ra vậy? Anh sẽ không rớt chúng tôi chứ? Đừng sợ, tôi sẽ không làm hại các anh. Tôi cũng bị ép phải đến đây để tham gia trò chơi. Trước đây chỉ là nhân viên đi làm bình thường thôi. Mọi người không có thủ án, chỉ cần các anh không gây phiền phức cho tôi thì có thể bình an vô sự. Được, ở đây có thể giấu thứ gì đó, mọi người chia nhau ra tìm. Người nào giành được trước thì người đó hưởng, không vấn đề gì. Được rồi, như anh nói đi, người nào tìm được thì của người đó.
Ai tìm thấy đồ thì là của người đó. Mọi người đều là người văn minh, không phải người nguyên thủy. Mọi thứ đều dễ thương lượng, không vấn đề gì. Ha ha, tôi có công thức rồi. Phát hiện huyết luyện phù trừ tà. Mở khóa tập tin. Mở khóa chức năng vẽ. Huyết luyện phù trừ tà tiêu hao máu của chính mình. Vẽ biểu tượng máu, bạn có thể vẽ hình ảnh ở bất cứ đâu. Nhận được hiệu quả của huyết luyện phù trừ tà, có thể ảnh hưởng đến loài sinh vật như xác sống. Ngoài ra, huyết luyện phù là hàng tiêu hao, dùng nhiều lần sẽ biến mất. Chế tạo vật phẩm có độ thành thạo, phù họa cũng như vậy. Vẽ càng nhiều thì độ thành thạo sẽ càng được nâng cao, sẽ nâng cao độ thành công. Đây là lá bùa sao? Các anh ở đây lấy được lá bùa gì vậy? Cái gì đó gọi là bùa luyện máu. Cái của tôi cũng vậy. Nhận công thức mũ bảo hiểm hộp cấp 2. Công thức phòng ký túc xá cấp 3. Công thức khiên cấp 2. Thời gian có hạn, không thể ở đây quá lâu, đi nơi khác xem sao. Anh chàng đợi một chút đã. Đại ca, tên trò chơi của tôi là Bạch Tiểu Bàn. Chắc anh là Hoàng Lão Lục xếp hạng nhất phải không? Người chơi cấp 4 duy nhất hiện tại. Đúng, là tôi đây. Tôi đang vội, có gì thì trực tiếp nói luôn đi. Đại ca, vậy tôi sẽ nói thẳng nhé. Anh có thể đưa tôi đi cùng để khám phá không? Tôi sẽ làm em trai của anh. Tôi sẽ hoàn toàn nghe lời bạn. Không, anh tìm người khác thành lập đội đi. Bây giờ tôi muốn làm việc một mình hơn. Đừng mà, đại ca à, anh một mình cô đơn, nhiều người giúp đỡ thì tốt biết bao. Nhà tôi mở chuỗi nhà hàng, khá là thoải mái. Nhiều quá không dám nói, cho bạn 1,8 triệu không thành vấn đề. Miễn là anh đưa tôi đi cùng, sau này ra ngoài tôi nhất định sẽ không bạc đãi anh đâu. Bây giờ có thể viết cho anh một tờ giấy nợ. Giấy nợ sao? Được, anh là đại ca. Anh cao quý, chúng tôi không đạt đến trình độ của anh. Hoàng Lão Lục đi lên tầng 3, có một vết nứt lớn rất dài ở hành lang. Rất nhiều người đều tụ tập ở đây không thể qua được. Phòng y tế ở ngay trước mắt, phải vượt qua thế nào đây? Tôi ước chừng một chút, khoảng cách này là hơn 7 mét. Chỉ có vận động viên nhảy xa mới có thể nhảy xa như vậy. Nhảy qua không thực tế tí nào, hay là nghĩ cách khác đi. Hay là dùng dây thừng đu qua đi. Vấn đề là không có dây thừng dài như vậy. Các người có cách nào để qua không? Ua, con dao của anh. Tôi chỉ muốn đi qua thôi, không hề có ác ý gì, mọi người cứ yên tâm. Cách đơn giản và trực tiếp nhất là nhảy qua. Tôi khuyên anh đừng làm loạn. Khoảng cách này là hơn 7 mét, anh có biết khái niệm này không? Tôi là học sinh trường thể thao, thành tích tốt nhất cũng chỉ hơn 5 mét. Bất cứ ai có thể nhảy hơn 6 mét đều có thể trở thành vận động viên. Mình đã lên cấp 4, sức mình đạt 15, sức mạnh của người trưởng thành khỏe mạnh cường tráng. Thực tế điểm sức mạnh lớn nhất của vận động viên cấp 1 là 12 điểm, nghĩa là mình có thể nhảy qua. Wow, anh thật tuyệt vời, thật là lợi hại. Người anh em, anh lấy được thuốc ở phòng y tế có thể chia cho chúng tôi một chút không? Tôi bị thương, bây giờ vẫn còn đang chảy máu. Được. Thuốc chữa thương cấp 1 hiệu quả khôi phục 60 giá trị máu, kháng thuốc 5 phút. Dùng liên tục sẽ làm giảm hiệu quả của thuốc, loại bỏ kháng thuốc sau 5 phút và trở lại hiệu quả bình thường. Thuốc giải độc cấp 1 hiệu quả loại bỏ các loại trạng thái ngộ độc. Thuốc an thần cấp 1 hiệu quả khôi phục 50 điểm lý trí. Thuốc tăng cường sức bền cấp 2, khôi phục 30 điểm máu. Tạm thời nâng cấp thể chất 20 điểm. Nhận được 30% giảm chấn thương vật lý, kéo dài 2 phút. Băng cầm máu cấp 1 hiệu quả khôi phục 10 điểm máu. Loại bỏ hiện tượng chảy máu. Không tệ, tổng cộng 11 loại thuốc. Khám phá hồ sơ đồ thí nghiệm.
Theo ghi chép, có thể thấy ở đây trước đó tiến hành vài thí nghiệm điên rồ. Cũng đề cập gì đó đến chuyện hoa bỉ ngạn. Dường như đang dùng người sống để trồng một loài thực vật. Chẳng lẽ những thí nghiệm này có liên quan đến xác sống sao? Phòng y tế là khám phá xong rồi. Đến nơi tiếp theo thôi. Anh tìm thấy thuốc chưa? Có thể cứu tôi không? Tôi cảm thấy như mình sắp chết rồi. Rốt cuộc cuối cùng anh có lấy được thuốc không? Có thuốc nào chữa được không? Chia cho tôi một chút. Anh trông như thế này, chỗ nào giống như bị thương, tránh ra đi. Anh không thể chết mà không cứu. Tôi đã nói rồi, bên đó không đó. Hoàng Lão Lục đi xuống tầng 1. Mục tiêu tiếp theo là nhà xác ở tầng hầm. Đến sảnh tầng 1. Ở đây thật sự náo nhiệt. Có tới 30 người chơi đang tụ tập ở đây. Nghiên cứu làm thế nào để phá cửa hoặc là phá tường. Không được. Một khi tấn công cánh cửa này sẽ bị điện giật, còn rất đau nữa. Hai bên tường cũng không đập được. Đầu ra đều là không, làm sao để thoát khỏi cái nơi quỷ quái đáng chết này. Thật sự không được thì chỉ có thể kiên trì đến ngày thứ 4. Trong trò chơi nói kiên trì đến ngày thứ 4 là có thể thông qua. Mày tin mấy chuyện vớ vẩn đó? Họ là những người đã bắt chúng ta ở đây. Nhóm người này ồn ào đủ thứ, chắc là đã thử nhiều lần rồi. Vương Lão Lục không tham gia vào đó. Thay vào đó, tìm thấy cầu thang dẫn đến tầng hầm. Trước đây ở đây đã đóng cửa, bây giờ mở rồi. Hoàng Lão Lục tiếp tục khám phá, phát hiện vài nơi của tầng hầm vẫn bị niêm phong. Nhưng khu vực bị phong tỏa có thể sẽ được mở trong vài ngày tới. Tiếp tục tìm thấy một số phòng trống. Sau khi đi vào, chỉ cần tìm thấy nguyên liệu thực phẩm, nước sạch, đều có thu hoạch. Nhóm quản lý đã đề cập đến rằng thời gian ban ngày là đúng 1 giờ. Buổi tối là nửa tiếng. Khoảng cách đến trời tối lần tiếp theo ước tính là 10 phút nữa. Thời gian không còn nhiều, phải tăng tốc độ mới được. Cuối cùng cũng tìm thấy ở đây. Cùng lúc đó, 3 người chơi tụ tập lại ở tầng 8, nhìn chằm chằm vào cửa phòng 815. Nhìn cửa nhà họ xem kìa, rõ ràng là cao hơn chúng ta một bậc. Người ta nói đây là ký túc xá của Hoàng Lão Lục đứng thứ nhất, có lẽ là không sai được. Lần này đã thấy tận mắt. Đợi ngày mai chúng ta lại đến. Tại sao phải đợi ngày mai? Bây giờ phá cửa có thể lấy được những thứ có hạn. Ngày mai lại đến, nhất định bên trong sẽ có nhiều thứ hơn. Đến lúc đó chúng ta chia nhau mỗi người một phần. Ý hay đấy, cứ làm như vậy đi. Nhân lúc hắn rời đi, chúng ta sẽ ra tay, như vậy rất an toàn, không có rủi ro. 3 người lén lút thương lượng, hoàn thành một kế hoạch. Trò chơi có rất nhiều cách chơi. Ăn trộm nhà của người khác cũng là một loại trò chơi. Trong nhà xác không chỉ có xác sống, còn có những thứ tốt khác nữa. Thực ra tôi không hy vọng có người sẽ bị xác sống rớt ở đây. Như vậy sẽ dẫn đến số lượng thây ma bản thứ 2 quá ít, không có mối đe dọa. Xem tình hình đã. Chúng ta có thể dùng quyền của mình tạm thời thả xác sống vào địa điểm trò chơi. Không cần đâu, người chơi mới thôi mà, nhiều người thông qua cũng tốt. Bạn quá mềm lòng với người mới. Điều này không phù hợp với mục đích của trò chơi sinh tồn. Thẻ kỹ năng cấp 1, đòn tấn công lốc xoáy, hiệu quả tạo thành sát thương vật lý 100% 2 lần kèm theo hiệu ứng hạ gục. Và 30% xác suất khiến kẻ thù choáng váng trong 3 giây. Tiêu hao 3 điểm khí lực, thời gian hồi là 25 giây, điều kiện sử dụng là điểm sức mạnh lớn hơn 8. Thuộc tính nhanh nhẹn lớn hơn 12 điểm. Mở khóa kỹ năng mới. Trang bị thẻ kỹ năng đòn lốc xoáy. Khoảng cách tiến đến thành công gần hơn một bước rồi. Màn hình thử nghiệm được tối ưu hóa. Xác sống tối nay sẽ hoạt động mạnh mẽ hơn. Cảnh báo đêm sắp đến. Đếm ngược đến 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cái quái gì thế này, mau chạy thôi.
Có thể cảm nhận rõ ràng so với xác sống đêm qua, xem ra lợi hại hơn nhiều. Tấn công mục tiêu đạt được 18 điểm kinh nghiệm. Cần thêm 210 điểm kinh nghiệm đến tập tiếp theo. Sau này nâng cấp không dễ dàng. Cũng may là không theo kịp, nếu không thì cái búa cũng không còn. Đại ca, chúng ta gặp lại nhau rồi. Một lần sinh hai lần quen, giờ chúng ta là bạn rồi, anh mau qua đây. Trời tối rồi, các người còn dạo quanh gì ở đây nữa? Chúng tôi muốn lên lầu về ký túc xá. Nghe thấy bên này có tiếng động nên đến xem sao. Đúng lúc thấy anh, đây chính là duyên phận. Tôi đang định quay về đây, tạm biệt. Đại ca, anh đi lên sao? Chúng tôi cũng cần đi lên, chúng ta đi cùng đi, nhiều người an toàn hơn. Tôi không có hứng thú làm vệ sĩ cho mấy người. Đừng tới quá gần, nếu dám tới gần thì đừng trách tôi không khách khí. Cảnh giác với những người khác. Hoàng Lão Lục lo lắng mấy người này ở phía sau sẽ đánh lén mình. Bạch Tiểu Bàn hội ý kéo những người đi cùng giữ khoảng cách nhất định với Hoàng Lão Lục. Đại ca, anh yên tâm, chúng tôi đi theo phía sau, không có ý gì khác. Có anh ở phía trước mở đường, lên trên an toàn một chút. Đoàn người đi lên từng tầng. Đến tầng 5, hai người trong số họ rời đi, bởi vì ký túc xá của họ ở tầng này. Phải về phòng trốn thôi. Tiếp tục đi lên, trên đó có tiếng động bất thường. Một xác sống lắc lư từ bên trên cầu thang đi xuống. Nhìn thấy xác sống đi xuống, Bạch Tiểu Bàn sợ hãi lùi lại phía sau nắm chặt vũ khí. Sau một ngày tìm kiếm, người chơi về cơ bản đều có vũ khí, ngay cả khi chỉ là một cái chân ghế. Tôi đi bất cẩn rồi, 3 đòn liên tiếp không bị treo. Đại ca, anh bị xác sống cao rồi, bị thương rồi không phải cũng sẽ biến thành xác sống chứ? Chắc là không đâu. Tôi cũng là lần đầu tiên bị thương, tiếp tục đi thôi. Đến tầng 8, Hoàng Lão Lục không đi lên nữa. Cuối cùng chỉ còn lại một mình Bạch Tiểu Bàn, hắn sống ở tầng 9. Đại ca, anh có thể đưa tôi đi một chuyến không? Phòng của tôi ở bên trên, làm ơn đó. Trước đây tôi nhặt được 2 vật liệu trên đường. Có thể dùng vật liệu làm lộ phí. Nếu cậu cứ mãi phụ thuộc vào người khác thì sẽ không sống lâu được trong trò chơi này đâu. Vẫn là dựa vào bản thân đi. Hoàng Lão Lục nói xong liền trực tiếp đi. Bạch Tiểu Bàn sững sờ tại chỗ với vẻ mặt ngu ngốc. Không có cách nào đành phải tự mình lên đường. Ở hành lang tầng 8 có một xác sống đang lang thang đá mũi và hít xung quanh. Tìm kiếm con mồi, vừa hay xác sống đang ở gần phòng 841, là phòng của Tào Thanh. Xác sống ngửi thấy gì đó, đột nhiên tăng tốc về phía 841 vùng móng vuốt lên tấn công. Tào Thanh Thanh trong nhà sợ hãi hét lên vội vã gửi tin nhắn cầu cứu cho Tào Thanh Thanh. Anh đang ở đâu vậy? Mau về đi, xác sống đang tấn công cửa nhà tôi. Anh trai à, tôi chờ anh mãi, cuối cùng anh cũng quay về rồi. Tối nay không an toàn, hay là để tôi trốn ở trong phòng anh đi, xin anh đấy. Cô cứ yên tâm ở đây, nếu như lại có xác sống đến phá cửa, tôi nhất định sẽ giúp cô xử lý. Nhưng cái khác tôi không dám đảm bảo, ít nhất tôi có thể bảo vệ cô đến ngày thứ 4. Nói xong Hoàng Lão Lục trở lại trước cửa nhà mình, đang định đi vào thì lại do dự một chút, thu tay lại. Là bùa huyết luyện trước đây mình chưa từng dùng tới. Nếu có thể vẽ lại tù binh này trên cửa phòng, có thể thêm một lớp bảo vệ. Chắc chắn không chỉ có loại bùa này, nếu đây là một hệ thống lớn trong trò chơi thì nó đang để đầu tư. Bản vẽ không thành công, đạt được 1 điểm thành thạo. Lần thứ 2 thất bại, lần thứ 3 vẫn là thất bại, đến lần thứ 4. Hoàng Lão Lục vừa mới đặt tay, một tình huống đặc biệt đã xảy ra. Xác sống lắc lư đi vào hành lang, hơi ngẩng đầu lên, cố gắng ngửi mùi trong không khí, đi về phía Hoàng Lão Lục. Bản vẽ thành công.
Lá bùa trừ tà này thật sự có tác dụng. Hôm nay đủ mệt rồi, phải ngủ ngon mới được. Tao Thanh Thanh ở cửa đối diện nhìn thấy cảnh vừa rồi lập tức gửi tin nhắn. Anh trai à, trên cửa nhà anh vẽ cái gì vậy? Anh có thể vẽ một cái trên cửa của tôi không? Hoàng Lão Lục đã vào trạng thái nửa ngủ nửa tỉnh nửa mê rồi, không để ý đến đối phương. Cùng lúc đó, trong nhóm người chơi, hầu hết người chơi đã trốn vào ký túc xá. Không có gì để làm, chỉ nói chuyện thôi. Đã có 20 người chơi bị mất ảnh đại diện. Vừa mới tối đã mất nhiều như vậy. Không đúng, trước đây lúc ban ngày liên tục có người ngoại tuyến. Ban ngày không có xác sống. Có người ngoại tuyến ban ngày có nghĩa là đã bị rớt chớt. Mọi người đều là những người bị mắc kẹt ở đây, chắc là không rớt lẫn nhau đâu. Tài năng rớt người cũng có giá trị kinh nghiệm, còn có thể lấy được trang bị đạo cụ trên người đối phương. Chìa khóa ký túc xá, anh biết rõ ràng vậy, không phải đã từng rớt người rồi chứ. Tôi chỉ nhắc nhở các bạn thôi. Trong nhóm cãi nhau, 100 người trừ đi 20 người tương đương với 2 ngày đã rớt ngày mồng 1 tháng 5. Đây không phải là dấu hiệu tốt. Trong lúc nói chuyện, đột nhiên có một người chơi gửi yêu cầu giúp đỡ. Tôi ở phòng 350. Xác sống sắp phá cửa nhà tôi rồi. Mau tới đây, cứu tôi với. Tôi là một gã ngốc, tôi chưa muốn chết. Không phải đã nói trốn trong phòng là an toàn sao? Nói cho các người một tin xấu. Xác sống đêm nay mạnh hơn rồi. Các ngươi tự cầu phúc đi. Không muốn chết có thể nói chuyện riêng với tôi. Tham gia nhóm của tôi, có một số người đẹp đó. Hoàng Lão Lục từ từ tỉnh dậy. Lúc này trời vẫn còn tối, xác sống vẫn đang hoạt động ngoài kia. Sau đó anh ấy mở cuộc trò chuyện nhóm và người bí mật gửi đến video của quản trị viên. Tối nay quá yên bình. Tôi yêu cầu thả ít nhất 15 xác sống cấp 3. 3 xác sống biến dị. Thật trớ trêu. Những người chơi chúng tôi cơ bản được coi như một công cụ giải trí. Những người kiểm soát trò chơi và những người được gọi là khách mời không hề coi chúng ta là con người. Nếu một ngày tôi có thể rời khỏi trò chơi này, tôi nhất định sẽ rớt hết những người này. Tôi đề nghị chia xác sống thành 3 nhóm. Mỗi một nhóm đều có một xác sống biến dị dẫn đầu. 3 nhóm thây ma được thả vào 3 tầng khác nhau. Tầng 8 chắc chắn phải đặt một nhóm. Bởi vì Hoàng Lão Lục ở tầng 8, phải thêm độ khó cho anh ta. Đồng ý, tầng 4 nơi Phi Ca cũng cho một nhóm đến đi. Nhóm cuối cùng được đặt trên tầng cao nhất, để xác sống đi từ trên xuống. Còn 15 phút nữa là trời sáng. Khoảng thời gian này sẽ trở thành thời khắc sống chết của người chơi. Hoàng Lão Lục xem cuộc nói chuyện của nhóm quản lý. Thật muốn chửi thề. Đúng là con chim đầu tiên bị bắn. Tôi tạo ra một nhóm xác sống mới sau một đêm. Trong số đó có mấy xác sống trên cơ thể có xuất hiện biến hóa kỳ lạ làm tôi rất ngạc nhiên. Điều này chứng tỏ con đường của tôi là đúng. Chỉ cần tối ưu hóa nhận thức hơn nữa sẽ tiến gần hơn đến sự hoàn mỹ. Tôi có thể cảm thấy mình sắp thành công. Trong tay tôi, một đấng vĩ đại chưa từng có xác xuất hiện. Nói xong, một vài xác sống từ trên trần nhà dịch chuyển xuống. Trong đó đứng đầu là xác sống có hình dạng đặc biệt giống như quái vật. Mấy con xác sống đều đang giơ mũi cố gắng ngửi tìm kiếm mùi của con mồi. Bọn chúng đã phát hiện ra, đội xác sống bắt đầu tiến lên. Cảm giác khiến người ta thấy ngột ngạt. Người chơi gần nhất với xác sống đang trốn trong phòng 807. Tận mắt nhìn thấy đội xác sống này, lòng can đảm cũng bị cướp đi mất. Tôi nhìn thấy một đám xác sống, không phải một con, là một đám. Tôi sợ, cậu ở tầng nào vậy? Tầng 8, tầng 12 bên này cũng có một nhóm xác sống. Tiêu đời rồi, xác sống đã tìm thấy tôi rồi. Quá nhiều xác sống, làm sao tôi có thể vượt qua trò chơi này? Không công bằng, không công bằng. Người nói chuyện chính là người chơi 807. Đây là những lời cuối cùng anh ấy nói trong cuộc trò chuyện nhóm. Xong rồi, có thể vẽ bùa huyết luyện lên trên tấm khiên gỗ để trừ ta không? Thử đã vậy, nghe thấy tiếng hét phát ra từ ngoài hành lang. Chắc là một người chơi nào đó bị xác sống phá cửa rồi. Tào Thanh Thanh sống ở đối diện chắc chắn là bị dọa. Thông qua trò chuyện riêng tư điên cuồng cầu cứu, Hoàng Lão Lục không để ý, chuyên tâm vẽ lá bùa của mình. Thất bại 4 lần liên tiếp. Lần thứ 5 vẽ thành công. Còn khoảng 10 phút nữa là trời sáng rồi. Các thây ma sẽ bị buộc phải chạy trốn. Đến lúc đó tiếp tục đả kích những kẻ xấu thất bại. Hoàng Lão Lục dựa vào cửa tính toán tâm lý. Tao liều mạng với chúng mày, đi chết đi. Trong hành lang lại có một tiếng kêu thảm thiết. Điều này nghĩa là gì?
Hoàng Lão Lục rất rõ ràng. Anh ta không hề lay động, tiếp tục thuyết phục. Cho đến khi xác sống đột nhập trước tầm nhìn của anh ta, đi tới là 2 con xác sống. Sao mới tới 2 con, không phải 1 đầu 5 sao? Anh ta không hiểu tình hình, thực ra là vì xác sống trước đó đến nửa đường đã phá cửa xông vào rớt con mồi. Đang thưởng thức bữa ăn ngon rồi, 2 xác sống đang ăn, còn 2 xác sống còn lại tiếp tục đi tiếp. Cơ hội tốt, có nên cược một ván không nhỉ? Đừng đập cửa nhà tôi, làm ơn đó, tôi chưa muốn chết. Tôi rốt cuộc đã làm gì sai chứ, tại sao phải khiến tôi chịu giày vò như thế này? Hoàng Lão Lục, mau tới cứu tôi. Đã nói rằng anh sẽ bảo vệ tôi mà. Chỉ cần anh đến cứu tôi sẽ ngủ với anh muốn gì cũng được, người đâu, người đâu? Tào Thanh Thành la hét trong nhà, hoàn toàn suy sụp. Về sau bắt đầu không nói thành lời nữa rồi. Ngay lúc này, Hoàng Lão Lục mở cửa ra. Anh ta không phải mà bị ma ám mà có động cơ của riêng mình. Trước mắt chỉ có 2 xác sống trong phạm 6 chấp nhận. Trong nhóm quản lý vừa có người đề cập đến rớt xác sống biến dị trong đêm, 100% sẽ ra đồ tốt. Vì vậy đáng để cược một ván. Một chiêu liên tiếp không chớt, Hoàng Lão Lục vội vàng dùng khiên ngăn chặn cuộc tấn công của xác sống. Lại không thể chạy được, chạy xa rồi, biết đâu sẽ thu hút xác sống khác đến thì vượt quá khả năng. Vì thế anh phải kéo thời gian để thời gian hồi chiều kết thúc. Thời gian từng giây trôi qua, các chiêu dần hoàn thành hồi lại. Xác sống hôi thối khiến bạn biết cái gì gọi là theo lượt. Mau vào nhà đi. Vừa rồi may là anh đến cứu tôi yêu anh chết mất. Không có gì, anh trai à, vừa rồi cảm ơn vì đã đến cứu tôi. Hay là như tôi nói đi, anh ở lại chỗ tôi qua đêm này đi. Hai chúng ta ở bên nhau thật tốt biết bao. Ta còn phải ra ngoài đánh xác sống, không thể ở lại đây, cứ trốn ở trong nhà đi. Hai xác sống đang giữ chặt một người chơi, đang thưởng thức bữa tối. Từng miếng đều rất thơm ngon. Thật tiếc vì tôi không đi làm phát thanh viên ẩm thực. Thấy con người đến gần, 2 con xác sống vội vàng xông về phía Hoàng Lão Lục. Hoàng Lão Lục giơ tay dùng đèn tin tia cực tím gây mù. Sau đó sử dụng kết hợp 3 đòn liên tiếp đánh bại. Tiếp theo sử dụng đòn lốc xoáy để chống lại. Cuối cùng dùng khiên chặn lại đợi các kỹ năng khác hồi chiêu. Quá trình hồi chiêu kết thúc liền bỏ khiên ra. Lại sử dụng đèn tin tia cực tím mù một lần lặp đi lặp lại nhanh như vậy đánh gục xác sống. Điểm kinh nghiệm cũng không ít. Độ bền giảm 3, chỉ còn lại 65. Độ bền giảm 3, chỉ còn lại 48. Độ bền giảm 3, chỉ còn lại 45. Tên thể tài năng táo vải sắt. Cấp 1 hiệu quả tăng 5 điểm thể chất, giới hạn giảm sát thương vật lý 20%. Trước đây nhận được đều là thẻ kỹ năng. Mà lần này nhận được là thẻ tài năng. Loại khác nhau, điều đó có nghĩa là tôi đã nhận được vật phẩm nâng cao, sau này mới có thể dùng. Lớp nắm đấm sắt cấp 4, thuộc tính vật lý, sức tấn công 20, hiệu quả ấn nút.
Đẩy phần nắm đấm sắt ra và tấn công kẻ thù. Khoảng cách tấn công 2,2 m, gây 85% sát thương vật lý và đẩy lùi kẻ thù. Hồi chiêu trong 3 giây. Chiến lợi phẩm của xác sống biến dị thực sự rất phong phú.